Okay. Hi guys. Bây giờ cô giáo sẽ hướng dẫn các em cách phát âm các từ, cụm từ các em vào học nha. Now, listen to me. Unit 7. What do you like doing? What do you like doing? Read. Reading books. Read. Reading books. Listen to music. Listening to music. Listening to music. Play. Playing chess. Playing football. Playing volleyball. Playing basketball. Cook. Cooking. Cook. Cooking. Collect stamps. Collect stamps. Collecting stamps. Collecting stamps. Swim. Swimming. Swim. Swimming. Fly a kite. Flying a kite. Fly a kite. Flying a kite. Skate. Skating. Skate. Skating. Sing. Singing. Sing. Singing. Dance. Dancing. Dance. Dancing. Study. Studying. Study. Studying. Watch TV. Watch TV. Watching TV. Watching TV. Draw pictures. Draw pictures. Drawing pictures. Drawing pictures. Ok. Còn phần bên dưới là mẫu câu. Welcome to my house. Welcome to my country. What do you like doing? I like singing and dancing. Với các chủ ngữ là he, told, hoặc Nam, hoặc your father, hoặc your mother, vân vân, thì chúng ta sẽ có cấu trúc như sau. What does he like doing? What does he like doing? He likes playing football. Với chủ ngữ là she, your mother, your teacher, your friends là con gái ấy, chúng ta có cấu trúc như sau. What does she like doing? What does she like doing? She likes cooking. Ok, và các ví dụ đây là cho các bạn làm thêm. Còn với chủ ngữ là they, Linda, Peter, my friend, my parents, thì các bạn có cấu trúc what do they like doing? Các bạn trả lời với cấu trúc I like swimming. Ok. Còn trong trường hợp mà người ta hỏi các bạn đó là what do you like doing, thì em trả lời rất đơn giản như nãy các bạn đã luyện tập với I like dancing chẳng hạn, hoặc and collecting stamps. Ok. Đó. Thank you for listening. Các bạn luyện tập chăm chỉ nhé. Bye bye guys.